Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về trận đấu giữa Club Bengal và Fiorentina, trận bán kết lượt về với UEFA Conference League giữa Club Bengal và Fiorentina đã kết thúc với tỷ số 1-1, kết thỏa vừa đủ để giúp đội khách có được tấm vé vào chung kết mùa giải thứ hai liên tiếp bằng chiến thắng chung cuộc 4-3. Các cầu thủ Fiorentina mùa giải trước đã giành tấm vé vào chơi sân trận chung kết Conference League nhưng nhận thất bại 1-2 trước đội bóng ngoại hạng Anh West Ham. Và mùa giải này, La Viola tiếp tục được đánh bại, đánh giá cao ở khả năng cạnh tranh danh hiệu mà điều này được toàn quân huấn luyện viên Italio thực hiện rất tốt. Sau khi giành ngôi đầu vòng bảng, Fiorentina lần lượt đánh bại Maccabi Haifa và Victoria Plzen trước khi đối đầu với Club Brugge ở trận bán kết. Sau khi có được chiến thắng nghẹt thở 3-2 trên sân nhà ở trận lượt đi nhờ bàn thắng ấn định tỷ số ở phút 90+1 của Embala Nzola, Fiorentina hành quân tới Bỉ chuẩn bị cho trận lượt về với một sự tự tin nhất định. Tuy nhiên, đoàn quân huấn luyện viên Italio đã trải qua 45 phút đầu tiên thi đấu không thực sự tốt trước chủ nhà Club Bengal. Mặc dù sở hữu tới 10 cú dứt điểm trong hiệp 1, nhưng Fiorentina chỉ có một lần dứt điểm trúng đích và không gây quá nhiều nguy hại cho hàng thủ Club Bengal, tạo ra nhiều cơ hội nhưng không thể tận dụng cơ hội. Fiorentina đã phải trả giá bởi sự chính xác và khả năng chắt chiu cực tốt của đội chủ nhà. Ở cú dứt điểm trúng khung thành duy nhất trong 45 phút đầu, Club Bengal đã có được bàn thắng mở tỷ số do công của hậu vệ Maxime de Kuiper. Hiệp đấu thứ hai đã phải tạm dừng vài phút do khói pháo sáng được các cổ động viên đốt trên khán đài. Bầu không khí sôi nổi này tiếp thêm sự tự tin cho đội chủ nhà. Nhưng mặc dù cầm bóng nhiều hơn, nhưng họ lại không tạo ra quá nhiều cơ hội thực sự ngon ăn. Trái lại, Fiorentina tiếp tục là đội có bóng và những pha bóng nguy hiểm về phía khung thành đội chủ nhà. Phút 75, Fiorentina tưởng như đã có bàn gỡ sau cú đánh đầu đẳng cấp của Hume, khiến thủ môn đội chủ nhà đứng chôn chân nhưng bóng lại tìm đúng cô dọc. Tuy nhiên, người hâm mộ đội khách không phải chờ đợi quá lâu, bởi chỉ 10 phút sau, Lucas Benson thực hiện thành công quả phạt 10m cân bằng tỷ số. Trước đó, Mechele của Club Bengal đã phỉ thổi phạt đền sau pha phạm lỗi với Embala Encola, người ghi bàn ấn định tỷ số ở trận lượt đi. Không còn gì để mất, Club Bengal dồn lên toàn bộ đội hình sang phần sân Fiorentina trong những phút còn lại và tạo được vài cơ hội rất nguy hiểm. Nhưng thủ thành Pietro Calatio đã thi đấu vô cùng xuất sắc để cản phá. Tỷ số 1-1 được giữ nguyên đến hết trận, đồng nghĩa Fiorentina đã có chiến thắng chung cuộc 4-3 để lần thứ hai liên tiếp